đang ung dung trên trời, đạp mây xanh hôm nay xuống chơi. Em hôm nay hơi buồn, thấy anh tự nhiên thảnh thơi. Anh đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi cứ như cho qua năm sau đám cưới liền ta, đến ai mùng hai có ai đừng nhìn. Anh ơi em ở đây, anh mang trầu cao qua anh rước dâu nha. Mai đây ta sẽ giàu, quá xa to thịt khó rau muống. Thấm thiết xe mặn lòng, yêu thương lắm mênh mông. Vậy thì còn chờ chờ chi nữa, ngày mình bên nhau. Ngày mình bên nhau. Ngày mình bên nhau, khi ta hồng lại nói thành đôi. Em thiếu anh như đang lục tìm mất thứ gì. Ngày chiều em đi, anh sẽ được rất nhiều. Đời không đắn đo, anh cần chi phải lo. Vì mình thương nhau nên khi ta hồng lại nói thành đôi. Em thấy yêu ai hơn khi hai gia đình mình nghĩa tình. Chúng tôi cho gần cuộc đời đâu xa thế. Thì số lắm con muốn cho buồn tròn thì anh muốn sẽ mỗi mai đưa đường.
quảng trường hai mươi mấy, quen lắm nhìn sơ em biết đây, chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tin đoán như anh thật khôn quá trời, tình duyên đưa tới anh ơi, xin đừng sang rồi. Dầu thịt này cứ sẽ vui, nghèo thì đại khai thế thôi, thế gian ai cười đầu năm đó cưới cuối năm hết người.
Hôm nay làng mình rộn ràng đông vui, nào ngựa xe ngược xuôi lùi tới, áo xanh nào hồng phơi phới em thơ. Anh trai bên làng đang chờ người yêu, chiều bên nhau đi tới chúc uyên ương, chúc cô giao hiền chú rể sánh đôi. Vui là vui có đôi duyên tình, hạnh phúc chúng mình sanh lễ trầu cau, mặn nồng bên nhau chung bầu rượu lễ, cô giao thẹn thùng chú rể cười vui. Qua vàng tươi kết dây tơ hồng, chung rượu cây nồng hạnh phúc trăm năm, họ hàng nhà trai nhìn ai cũng mến, bên gái vui cười đáng đến nhà trai. Chim mến hôm nay về đưa lễ tân hôn, người người bon ba hòa trong tiếng pháo, cô dâu theo chồng áo ước tơ lo, cô dâu theo chồng áo. Chung một nhà bằng lòng đi, bằng lòng đi, bằng lòng, bằng lòng, bằng lòng, bằng lòng, bằng lòng, bằng lòng đi. Cho trái tim em chẳng xa xa, bằng lòng đi. Xe hoa đang chặt trước nhà kia, bằng lòng đi, bằng lòng đi, bằng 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 lòng, bằng lòng. Yêu em bên luôn cũng trèo, bên sông cũng lội, biết đèo cũng qua. Ngày mai anh cưỡi xe hoa đều theo ba má anh qua tận nhà, vì thương em quá rồi, yêu yêu quá rồi. Phải làm sao cho em bên anh không thi đường về còn xa xôi, chỉ còn cách cho ta thành đôi, xin ba má đưa em về núi. Đêm đêm mưa kèm môi, sau 9 tháng ta có một đôi là đẹp, vì yêu gì thương càng lâu. Uống một cuộc ôm như nại chuối cao, không để thêm được lâu, quyết định là ta phải cưới nhau. Thương em lỡ tắt đường đồng để bu đầu gối giữ lòng em chưa. Ngày mai dù nắng hay mưa để bu đầu gối dẫn đưa em về, vì thương em quá rồi, yêu yêu quá rồi. Phải làm sao cho em bên anh không thi đường về còn xa xôi. Baby you now, I love forever you, ok. Baby you now, anh nói yêu em là sai, ok. Vì yêu vì thương càng lâu, uống một cuộc ôm như nại chuối cao, không để thêm được lâu, quyết định là ta phải cưới nhau, cưới nhau. Bằng lòng đi, theo anh về gặp ba ba nhà. Bằng lòng đi, hai ta về chung một nhà. Bằng lòng đi, bằng lòng đi, bằng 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 lòng đi. Cho trái tim em chẳng xa xa, bằng lòng đi. Xe hoa đang chờ trước nhà kia, bằng lòng đi, bằng lòng đi, bằng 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 bằng. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên. Đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng, ý thiết tình chàng một già sắc son. Mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời. Thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa, khăn lóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 kìa, mái như loan phường quả minh. Với tương tộc và cánh trình với quý tộc,
ngày hôm nay là ngày 25 tháng 5, là ngày lành tháng tốt, là ngày thành hôn của hai cháu. Dạ, tôi xin phép trình cái lễ nhập gia. À, tôi cũng đại diện họ nhà gái thì cũng xin chấp lễ nhập gia. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương quang, ý thuyết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sẵn đôi bước chung nhịp cầu. Nguyệt... ngày hôm nay nam chú hôn có đem bốn năm mâm lộc trước kính dân của quyền thất tổ, sau ông bà cô bác dùng để thảo với nam trung hồng. Đại diện họ nhà gái xin chấp lễ mà mấy em. Kia xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Kia khăn lóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Kia mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm háo hợp đám cưới tưng bừng. Dạ, xin trình xin phép cho cháu tôi nó kính lễ trước của quyền thất tổ, sau ông bà cô bác. Dạ, xin nhờ đại diện bên nữ chú hôn giới thiệu thân tộc nội ngoại cho cháu tôi kính lễ. Cầm tay ân cần trao nhẫn cô dâu thật xinh, ngựa ô rước dâu sẵn sàng thiết lên kiệu vàng theo chàng về dinh. Mọi người cùng vui, chúc mừng tân hôn, mong tình yêu bền lâu, mơ duyên tình trăm năm. Chương trình cái lễ thỉnh y, thỉnh kỳ, thỉnh hôn và thỉnh họ, trước đưa hôn lễ, sau dùng chung rượu thân mật với nam chủ hôn. Tôi đại diện họ nhà gái thì cũng chấp lễ.
mà xem trên đường làng đang rước dâu, hai cọng rồng theo che dù hồng xinh quá xinh, đồng đưa tay gió ru hoa cầu với trầu ngẩn ngơ, vô cùng chú rể đi đầu cả thôn đều ngợi khen. Ô trong dường như mắt cô dâu lệ rưng, chẳng quá vui khi đặt chân vô nhà đàn trai, nhiều cô gái thầm ước mơ như được nàng dâu. Ô kìa cây đa một bài sơn ca díu dón chào ngày vui, kìa sân nhà trai đang nổ dọn giấy pháo treo, mừng xuân hợp hôn ban nụ tình cho lứa đôi, kéo sân tha thiết câu trăm năm ấn tình dễ lâu, vô cùng chú rể ra quỳ kính hai họ mẹ cha. Vừa lên nhiều câu chúc mừng sẽ không bao giờ nhạt phai. Ô kìa cây mai bên đào rung rinh nở hoa mừng tình ai, kìa ra mà xem bên nhà người đông quá đông, ngày vui trầu cau ly rượu mừng đôi gái trai, xôn xao đôi đứa cá sang thai heo gà đầy mâm, câu mời đãi tiệc linh đình chúng dâu rể tròn duyên. Vui xuân chúc cho nàng lần như ý, chúc cho dạng lần như mơ, xin chúc cho vui xuân bất ngờ tí lần hạnh phúc à. Kìa ra mà xem trên đường làng đang rước dâu, hai cọng rồng theo che dù hồng xinh quá xinh, đồng đưa tay gió ru hoa cầu với trầu ngẩn ngơ, vô cùng chú rể đi đầu cả thôn đều ngợi khen. Ô trong dường như mắt cô dâu lệ rưng, chẳng quá vui khi đặt chân vô nhà đàn trai, nhiều cô gái thầm ước mơ như được nàng dâu. Ô kìa cây đa một bài sơn ca díu dón chào ngày vui, kìa sân nhà trai đang nụ dọn giấy pháo treo, mừng xuân hợp hôn ban nụ tình cho lứa đôi, kéo sân tha thiết câu trăm năm ấn tình dễ lâu, vô cùng chú rể ra quỳ kính hai họ mẹ cha. Ô vui nào hơn rước dâu trên đường quê, chú rể cô dâu đẹp như trăng rằm vừa lên, nhiều câu chúc mừng sẽ không bao giờ nhạt phai. Cây mai bên đào rung rinh nở hoa mừng tình ai, kìa ra mà xem bên nhà người đông quá đông, ngày vui trầu cau ly rượu mừng đôi gái trai, xôn xao đôi đứa cá sang thai heo gà đầy mâm, câu mời đãi tiệc linh đình chúng dâu rể tròn duyên. We'll be right back.
Dạ, tôi cũng xin phép đại diện cho gia đình và để cho hai cháu được làm lễ cụ quyền thất tổ và sau ông bà cô bác ở tại hiện tiền. Dạ, hai ly luôn không ngoại? Ông bạn nhờ được hai ly luôn, cũng được cho hai đứa cháu đấy ông bạn. Quá ngon, trời ơi. Quá ngon, trời ơi, anh chồng quá. Công ơn của cha mẹ chúng con, công của cha con như núi như sơn, còn nghĩa của mẹ có của chúng con thì như nước ở như biển chảy hoài, con thấy là chảy không bao giờ hết. Thì cái công ơn của cha mẹ dưỡng dục dạy dỗ chúng con, thì ngày hôm nay con dâng hai cái ví dụ này để đền đáp công ơn cha mẹ của chúng con. Thì rồi chúng con phải làm sao, phải nên nhớ và công ơn cha mẹ mình dưỡng dục dạy dỗ mình. Cô dâu chú rể tươi lên. Bây giờ về đây thì hai con phải nên làm sao mà phải báo hiếu cho cha mẹ, công ơn của cha mẹ. Như vậy thì nó đã đền đáp công ơn của cha mẹ rồi. Rồi vậy tôi cũng xin hết rồi giao về lại cho ông đại diện nhà gái. Cô tục lễ ông bà quá cố và ông bà chuyện đã xong, thì tôi đại diện anh họ nhà gái thì
cũng tốc độ của dượng ba của cô dâu thì cũng đại diện trong họ nhà gái thì không biết nói gì thì cũng chúc cho hai con theo lời đại diện họ nhà trai cha mẹ nuôi lớn lên, rồi con cố gắng ngày nay là ngày thành hôn của hai con, làm sao cho hạnh phúc để cho hai cha mẹ hai bên được vui lòng và phát triển con đường sự nghiệp của cha mẹ đã dọn con các con đi rồi thì các con cố gắng. Thì dượng không nói gì, trước nhất là chúc cho ông bà cô bác trong hồi tiệc và chúc hai con được trong năm hạnh phúc và hai ông bà cô bác được nhiều sức khỏe cũng hết rồi. Cho nhà pháo tay em con. Tiếp đời theo thì mình cũng thay lời của cha mẹ của cô dâu thì hôm nay là ngày thành hôn hai cháu thì cháu thì đây làm dâu của hai em thì con dâu cũng như là con gái của mình kể cũng như kể con trai thì mọi điều kiện sinh hoạt trong gia đình là bà con nói sớm nhờ hai em để giúp đỡ cho cháu nó về nhà chồng để tiếp xúc xã hội và trong cuộc sống gia đình được ngày hòa trong địa phương đây thì anh đại lời của gia đình của bên gái rất cảm ơn hai em rất nhiều. Và kính thưa chú quý tộc, ngày hôm nay thì bên đại diện nhà gái tôi gửi gắm cô dâu thì đây tôi cũng có xin tôi lời để nhận đáp bên đại diện nhà gái ở đây thì nói chung thì đây là cũng là hai em thì nó đã kết tình xuôi gia hai bên mình là tham gia với nhau rồi thì coi như là dâu á thì về đây nó cũng là con gái còn con trai chú rể là nó cũng như là con trai thì vậy á thì coi như là mình đã kết tình tham gia với nhau chỉ nhụ con nó có chơi tốt điều chi thì nhờ hai bên làm cha làm mẹ thì mình dạy dỗ chỉ dẫn cho hai cháu để nó được là trăm năm hạnh phúc và sau này rồi nó cũng sẽ nói giỏi tâm đường của gia quyến của chúng ta thì như vậy thì hai em thì nên mình nên là lớn rồi thì mình thông cảm là dạy dỗ cho hai cháu tại vì hai cháu nó cũng còn nhỏ thì nó cũng chưa có hiểu biết được gì. Mình nói thật sự như bây giờ cháu nó là con gái mà về đây giờ kêu nấu cái nồi cơm thì thật sự bây giờ là tôi á thì bên ông và chồng á thì ăn cơm nhão bà và chồng thì ăn cơm khô mà thật sự là hồi xưa thì tôi còn nấu được chứ giờ nấu cơm điện đâu mà tôi kêu vô thì ông bà ăn được á thì không được thì tôi kệ ông bà chứ tôi cũng làm cho được do là mình nên dạy dỗ cho hai và sau đây thì tôi ai phát cả và sau thì tôi cũng xin thỉnh họ nhà trai và họ nhà gái để ra dùng buổi tiệc thân mật với năm chú ông. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng mình mừng cô dâu chú rể thương nhau chúc họ hạnh phúc nè ta cùng nâng ly một hai ba yo mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý để mừng cho ai con cái nó lộc già chúc mừng ba con chúc hai họ thêm thơm một hai ba yo mình mừng hôm nay có người thành hôn mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu mừng người ta vui lòng mình cũng vui chúc mừng sức khỏe nhau nè chúc đời nhau mãi vui rồi vui luôn nha bà con ơi nâng ly lên nè vui cùng cô dâu chú rể mới nè ok một hai ba yo
uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái non lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đề bầu. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, sớm có cháu đề bầu. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Ô vui quá xa là vui, nhà trai bên gái thật tươi, ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xinh lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên dài. Trai thì hăng hái, bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc dùm vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm nay tôi cưới luôn cho thằng sáu. Anh tính cho rồi tôi với anh đi làm xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu với rể hiền xinh lứa lại vừa đôi. Nhiều sức khỏe và giúp cho con cháu sau này. Cảm ơn rất nhiều và chúng tôi xin kính chào quý vị và hẹn một ngày gặp lại nữa. Và kính thưa với quý quan khách và kính thưa hai họ, và ngày hôm nay là ngày thành hôn của hai cháu. Và ở đây thì tôi cũng biết nói gì hơn, trước thì kính chúc ông bà cô bác và quý quan khách được dồi dào sức khỏe và năm mới làm ăn được phát tài phát đạt. Rồi sau đó thì tôi cũng có đôi lời kính chúc bên họ nhà gái là được do nhiều cái sức khỏe và làm ăn được thành công. Và xin sau đấy tôi cũng cảm ơn là ông đại diện nhà gái để có một cái tấm lòng thật là quý báu. Vậy tôi cũng xin có đôi lời xin hết rồi. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu cô
đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy nhẫn vàng chào nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bền lâu. Tôi có đám cưới chú rể thật là hiền, không ai bằng được ông xã tôi, đầy nhẫn vàng chào chàng đính ước, mong ngày mai con đàn chào đông vui thiệt vui. Thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy nhẫn vàng trao nàng đính ước,